Hẳn là bạn thấy hình ảnh này rất quen thuộc đúng không? Vâng, đúng rồi. Chắc hẳn bạn đã từng thấy cảnh này trong series anime Thủy thủ mặt trăng từng được chiếu trên vô tuyến hồi mấy chục năm trước. Nhưng đây không phải là anime, mà là một con game ăn theo bộ anime đó. Con game này được Bandai phát hành cho máy chơi game Sufami vào năm 1993. Có một bạn nhờ mình giải quyết một vấn đề của con game này. Đó là con trùm ở màn 4 có thời gian miễn nhiễm, với mọi đòn đánh của ta khá lâu sau khi ta đánh nó ngã xuống. Và không có bất kỳ dấu hiệu nào cho biết khi nào thì bạn nên lao vào tấn công nó. Do vậy nên nhiều người chơi không biết điều này mà cứ lao vào tấn công nó sau khi đã đánh ngã nó một lượt. Lúc này thì kiểu gì cũng ăn đòn của nó mệt nhỉ. Đây là một điểm trừ trong thiết kế của game, gây cảm giác ức chế cho người chơi. Ngoài ra thì con game này cũng không hiện điểm số mà bạn đạt được lên màn hình, cũng như số lượng sát thương mà bên địch gây ra cho bạn. Đây lại là một điểm trừ nữa khi mà cuối mỗi màn chơi, CPU sử dụng điểm số mà bạn đạt được, cũng như thời gian hoàn thành màn chơi và số lượng sát thương mà bạn hứng chịu trong màn đó để đánh giá thứ hạng của bạn. Bạn đó nhờ mình khắc phục những nhược điểm trong thiết kế của con game này, và thế là mình đã phân tích cách thức hoạt động của nó và đã khắc phục thành công những nhược điểm vừa kể. Bây giờ thì trên màn hình đã có thêm dòng chữ báo hiệu khi nào thì nên tránh xa con trùm. Chỉ khi dòng chữ biến mất thì mới được xông vào tấn công nó. Và khi bạn đánh chết một đối thủ thì trên màn hình cũng xuất hiện điểm số được cập nhật. Chức năng này rất tiện và thường thấy trong đại đa số game đi cảnh đánh nhau mà chả hiểu sao con game này lại không có. Ngoài ra thì khi bạn bị đánh trúng thì trên màn hình cũng xuất hiện luôn cả lượng sát thương tích lũy mà bạn nhận được. Tôi có để đường link đến mã nguồn của những cải tiến này trong phần mô tả của video. Nếu bạn thích những điểm cải tiến này thì có thể tải về miễn phí rồi áp vào ROM của bạn như một bản patch chỉ với một thao tác click chuột. Ngoài ra thì trong bản cải tiến này còn có thêm một số tính năng mà trong game gốc không có, chẳng hạn như nhấn nút bí mật để kích hoạt tính năng bí mật. Và quá trình phân tích cũng như khắc phục lỗi thiết kế cho con game này sẽ được trình bày ở phần sau của video. Đầu tiên là làm sao để hiển thị số thương tích mà người chơi nhận được lên màn hình. Để làm được như vậy thì cần phải biết được địa chỉ RAM quản lý biến số này. Trong cơ chế của con game này thì nó có tính toán lượng sát thương mà người chơi nhận được, chỉ là nó không hiển thị con số đó mà thôi. Tuy nhiên ở cuối mỗi màn, máy sẽ thông báo cho bạn biết lượng sát thương mà bạn nhận được trong màn chơi vừa rồi. Và đây là một manh mối mà ta cần nắm để biết được lượng sát thương xuất phát từ địa chỉ RAM nào. Chỉ cần đặt right breakpoint tại vị trí VRAM mà con số sát thương xuất hiện trên màn hình sau khi kết thúc màn chơi là ta có thể truy ra được giá trị này xuất phát từ đâu. Như bạn thấy trên màn hình, giá trị sát thương mà thủy thủ sao hỏa vừa nhận được trong màn vừa rồi là 112. Khi kết hợp breakpoint với việc ghi log thì từ file log ta có thể dò dòng lệnh, ghi những con số vừa rồi lên màn hình và tiếp tục dò thì sẽ tìm được vùng RAM đệm xuất phát của nó. Để kiểm chứng thì ở đây tôi đã sửa lại vài giá trị số trong vùng RAM đệm và thế là con số sát thương đã thay đổi hoàn toàn khác. Và nếu tiếp tục truy dấu vết trong file log để xem giá trị trong vùng đệm này được ghi vào thời điểm nào, xuất phát từ đâu, thì cuối cùng ta sẽ tìm được địa chỉ quản lý giá trị sát thương. Để kiểm chứng thì ta có thể thay đổi giá trị RAM này rồi quan sát con số xuất hiện trên màn hình, xem nó có đúng với giá trị mà ta vừa thay đổi hay không. Sau khi đã xác định được địa chỉ RAM quản lý giá trị sát thương mà nhân vật nhận được, thì việc còn lại chỉ là tạo ra một bộ phông chữ nhỏ chứa những con số, đưa nó vào ROM và rồi viết một hàm đọc bộ phông đó, truyền hình ảnh của con số vào VRAM mỗi khi nhân vật bị đánh trúng. Và dĩ nhiên là cũng cần phải viết thêm hàm để chuyển đổi từ hệ số thập lục được dùng trong tính toán của CPU sang hệ số thập phân khi xuất hình ảnh con số đó ra màn hình. May thay là trong game đã có sẵn hàm đó rồi nên ta không cần viết từ đầu.
Tuy nhiên, con game này để giới hạn sát thương tối đa là 999 nên cần phải chỉnh sửa đôi chút nếu muốn mở rộng giới hạn này. Sau khi đã viết xong hàm hiển thị sát thương thì bây giờ mọi thứ đều đã hoạt động như dự tính. Vậy là đã giải quyết xong một bài toán. Bây giờ ta chuyển sang đề bài khác, đó là cho hiển thị điểm số mà người chơi đạt được lên màn hình. Về độ khó thì đề bài này cùng cấp độ như đề bài vừa rồi. Cách giải quyết cũng tương đồng. Đầu tiên là sử dụng kết quả tính điểm số ở cuối màn, đặt write breakpoint cho hình ảnh thể hiện con số, rồi kết hợp với file log để dò ra địa chỉ RAM quản lý điểm số mà người chơi ghi được. Tương tự như lúc nãy, ta có thể kiểm chứng địa chỉ vừa tìm được bằng cách thay đổi giá trị của nó rồi quan sát kết quả trên màn hình. Và rồi tiếp theo là viết hàm hiển thị điểm số lên màn hình bằng cách đọc địa chỉ quản lý giá trị này mỗi khi nó được cập nhật, rồi chuyển đổi con số đó thành số thập phân. Và cuối cùng là liên kết giá trị thập phân đó với bộ phông số, rồi chuyển hình ảnh con số vào VRAM. Đến đây là giải quyết được 2/3 đề bài được đặt ra rồi. Bây giờ thì điểm số đã xuất hiện trên màn hình mỗi khi nhân vật đánh bại một đối thủ. Dĩ nhiên là phần sát thương mà nhân vật nhận được cũng được hiển thị mỗi khi bị đánh trúng. Và bài toán cuối cùng cần giải quyết là làm sao để hiển thị lên màn hình dấu hiệu nhắc người chơi khi con trùm đang trong khoảng thời gian miễn nhiễm với đòn đánh. Đề bài này phức tạp hơn, cần phân tích nhiều bước hơn so với hai đề bài từ đầu đến giờ. Và khái quát về quá trình này sẽ được diễn giải ở phần tiếp theo của video. Ý tưởng ở đây là cần phải tìm ra địa chỉ RAM quản lý máu của con trùm. Mỗi khi con trùm bị ta đánh trúng thì dĩ nhiên là máu của nó sẽ giảm xuống. Và sau mỗi lần ngã xuống thì khi đứng lên, con trùm sẽ nhận được một khoảng thời gian miễn nhiễm với đòn đánh. Trong khoảng thời gian này thì cho dù ta có đánh trúng thì con trùm cũng không bị mất máu. Điều này có nghĩa là CPU sẽ set một cái flag nào đó trong khoảng thời gian này, và chính nó là thứ khiến cho hàm cập nhật máu của con trùm bị bỏ qua. Và nhiệm vụ của ta ở đây là phải tìm cho bằng được cái flag đó. Và sau khi tìm được cái flag đó thì mọi việc còn lại sẽ trở nên đơn giản. Ta cho hiển thị dòng text nhắc đỏ lên màn hình mỗi khi flag được bật. Và khi flag bị tắt thì ta cũng xóa dòng text đi, đồng nghĩa với việc con trùm đã sẵn sàng để bị quánh. Vậy thì làm cách nào để xác định địa chỉ RAM quản lý chỉ số máu của con trùm? Con game này không thể hiện máu của phe địch bằng con số cụ thể, mà bằng một thanh màu. Khi con trùm bị quánh, giá trị máu của nó giảm dần khiến cho màu của thanh này cũng thay đổi. Bằng cách đặt breakpoint ở VRAM ngay tại vị trí hình ảnh thanh máu, thì ta có thể xác định được thứ gì khiến cho màu sắc của nó thay đổi. Sau khi tìm được địa chỉ RAM quản lý máu của con trùm, thì thử thay đổi giá trị của nó, rồi quan sát màu sắc của thanh máu thay đổi như thế nào. Khi đã tìm được địa chỉ RAM quản lý máu của con trùm, chỉ cần đặt write breakpoint tại địa chỉ này thì sẽ xác định được hàm ghi giá trị máu của nó. Và cũng từ đó mà ta tìm được một giá trị số khiến hàm này được thực thi hay bỏ qua khi con trùm bị đánh. Vậy điều gì sẽ xảy ra nếu như CPU luôn thực thi hàm cập nhật máu của con trùm, bất kể giá trị đó là gì đi nữa? Thì khi đó thì ta luôn có thể tấn công con trùm ngay sau khi nó bật dậy sau mỗi lần bị đánh ngã. Tuy nhiên, việc này có thể khiến tính cân bằng của game sụp đổ ngay tức khắc, bởi vì như vậy thì người chơi hoàn toàn có thể dí chết bất kỳ con trùm nào trong game, khiến nó không còn bất kỳ cơ hội phản kháng nào. Do vậy nên ở đây ta không làm thế, mà cần tìm ra cái flag khiến con trùm miễn nhiễm với đòn đánh sau khi bật dậy. Và đây chính là cái flag mà ta tìm được từ file log. Khi giá trị của nó là 0 thì con trùm sẽ mất máu vì bị ta đánh trúng. Còn khi giá trị của nó là 1 thì dù ta có đánh trúng thì nó vẫn không bị mất máu. Khi tìm được cái flag này thì việc còn lại không khó lắm. Chỉ cần viết thêm hàm hiển thị một dấu hiệu đồ họa nào đó lên màn hình khi cái flag được bật. Ở đây tôi chọn dấu hiệu cảnh báo là một câu thoại như này. Dĩ nhiên là ta cũng có thể thay nó bằng bất kỳ hình ảnh đồ họa nào. Việc cuối cùng cần làm ở đây là viết một hàm đọc flag ở mỗi frame. Khi flag được bật thì kích hoạt chức năng chuyển phần text cảnh báo vào VRAM, còn khi flag được tắt thì sẽ xóa đoạn text đó khỏi VRAM. Như vậy là đã giải quyết xong bài toán khó nhất mà bạn xem kênh đã đề ra. Chỉ cần nhìn góc phải màn hình thì ta biết khi nào nên đánh trùm, khi nào nên tránh né nó. Video hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn bạn đã xem đến phút cuối. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để xem thêm nhiều video khác về chủ đề phân tích kỹ thuật cũng như lập trình cho các hệ máy game retro.
Mình là Thuyền Đá, một người có niềm đam mê mãnh liệt với kỹ thuật lập trình cho các hệ máy game cổ.